giải đấu năm nay thì mình đã chờ đợi vào sự kỳ tích dành cho đội tuyển Bồ Đào Nha. Và kỳ World Cup cuối cùng thì chúng ta có thể nhìn thấy hình ảnh Ronaldo nâng cao chiếc cúp vàng. Nhưng chắc chắn là cả kiếp này, cả đời này không thể nhìn thấy anh ấy nữa rồi. Ronaldo đã vẫy tay gửi tới lời chào dành cho người hâm mộ. Ronaldo chưa khóc anh em ơi. Ronaldo không khóc, bởi những giọt nước mắt cuối cùng của anh đã rơi ở Qatar rồi. Khoảnh khắc quá xúc động. Có lẽ không ai mong muốn nhìn thấy điều này cả.